Cuộc tranh luận nảy lửa trong cộng đồng người khuyết tật về việc đón nhận những thành viên bình thường. Như tối qua, liệu chúng ta nên đóng cửa để bảo vệ mình hay mở lòng để xóa bỏ rào cản? Hãy cùng lắng nghe câu chuyện ngay sau đây. Nắng chiều nhuộm một màu vàng mật ong lên khoảng sân nhỏ trước nhà. Tiếng gió xào xạc qua tán lá khế, hòa lẫn với tiếng lạch cạch của những khối lô mô mà Cubi đang loay hoay lắp khép. Bố ngồi đó, trên chiếc ghế quen thuộc, tay cầm quyển sách, nhưng ánh mắt lại lơ đãng nhìn về phía chân trời. Sự yên bình của buổi chiều bị phá vỡ bởi một giọng nói nhỏ nhẹ, pha chút ngập ngừng. Bố ơi! Tại sao có những bạn không muốn chơi với con? Bi dừng hẳn việc lấp ghép, ngước đôi mắt tròn xòe, trong veo nhưng đượm một nỗi buồn khó tả lên nhìn bố. Câu hỏi ấy như một viên đá ném vào mặt hồ đang yên ả, khiến lòng người bố gợn sóng. Ông buông quyển sách xuống, nhìn vào đôi bàn tay nhỏ bé của con, rồi lại nhìn xuống đôi chân mình. Đôi chân đã không còn đủ sức nâng đỡ cơ thể kể từ sau trận ốm 5 lên 10, gắn liền cuộc đời ông với chiếc xe lăn. Ký ức về những ngày ấu thơ chợt ùa về như một thước phim chậm. Lại đây với bố nào. Ông giang tay đón con vào lòng, xoa nhẹ mái tóc tơ của cậu bé 7 tuổi. Con biết không, hồi bằng tuổi con, bố cũng từng tự hỏi mình như thế. Bố đã từng là một cậu bé rất khó gần. Bi chớp mắt. Bố mà cũng có lúc không có bạn sao ạ? Bố giỏi thế cơ mà. Người bố mỉm cười, nụ cười hiền hậu nhưng phảng phất chút hoài niệm. Giỏi hay không chưa chắc đã giúp chúng ta hòa đồng con trai ạ. Hồi đó, sau khi đôi chân này yếu đi, bố bắt đầu sợ. Bố sợ những ánh mắt tò mò, sợ tiếng rì rào phía sau lưng. Thế là bố chọn cách ngồi một mình trong góc lớp, thu mình lại như một con ốc sên trong lớp vỏ cứng. Ông dừng lại một chút, như đang tìm cách giải thích cho con hiểu một điều mà chính ông cũng mất rất nhiều năm mới nhận ra. Lúc đó bố nghĩ, mọi người sẽ thấy mình khác biệt, họ sẽ không muốn chơi với một đứa bé ngồi xe lăn đâu. Nhưng sau này bố mới hiểu, đôi khi chính bố đã tự xây lên một bức tường thật cao xung quanh mình, trước khi bất kỳ ai kịp bước tới nắm tay bố. Bố đã đóng cửa trái tim mình lại, rồi lại buồn bã vì thấy mình cô đơn ở bên trong. Bi tựa cằm vào gối, đôi mắt chăm chú nhìn bố. Ông mỉm cười, tiếp tục kể bằng giọng trầm ấm. Những ngày tháng ngồi trong vỏ ốc ấy kéo dài cho đến khi bố vào đại học. Một lần tình cờ, bố tham gia vào một buổi gặp mặt của những người bạn cũng phải dùng xe lăn như mình. Lúc đầu, bố định quay lưng bỏ về vì vẫn còn ngại ngùng. Nhưng rồi bố khựng lại khi thấy một anh bạn bị khiếm thị đang say sưa đánh đàn guitar, xung quanh là những tiếng cười giòn tan. Chú ấy không nhìn thấy mà vẫn đánh được đàn à bố? Đúng vậy con ạ. Lúc đó, bố chợt nhận ra, họ cũng có những khó khăn như mình, thậm chí hơn mình, nhưng sao họ lại vui vẻ thế? Thế là bố bắt đầu mở lòng. Bố kết bạn với nhiều người hơn. Có người không thể đi lại, có người không thể nghe, có người lại nhìn đời qua đôi bàn tay. Nhưng tất cả đều có một điểm chung, họ cực kỳ mạnh mẽ. Bố tham gia vào các hội nhóm, cùng họ chia sẻ cách vượt qua những con dốc cao, cách để tự chăm sóc bản thân và cả cách để yêu thương chính mình. Vậy là bố có thêm rất nhiều bạn mới đúng không ạ? Nhiều năm sau, bố cùng một vài người bạn thân thiết thiết lập ra một nhóm trên mạng xã hội dành riêng cho người khuyết tật. Bố được mọi người tin tưởng bầu làm quản trị viên hay còn gọi là admin. Công việc của bố là kết nối mọi người, lắng nghe những tâm sự thầm kín và lan tỏa những câu chuyện đẹp. Nhóm của bố có vui không ạ? Nhóm ngày càng đông thành viên. Mỗi ngày, bố đều đọc được những câu chuyện khiến trái tim mình rung động. Một chị gái dù đôi tay không lành lặn nhưng vẫn thêu nên những bức tranh tuyệt đẹp. Một anh trai vận động viên dù mất đi một chân nhưng vẫn chinh phục được những đỉnh núi cao. Hay đơn giản là một cậu bé lần đầu tiên dám tự tin đi đến trường mà không cần che giấu khiếm khuyết của mình. Mọi người thật là dũng cảm giống như siêu anh hùng vậy. Gia đình nhỏ trên mạng ấy đã trở thành một ngôi nhà tràn ngập niềm cảm hứng. Bố cảm thấy mình không còn cô đơn nữa và những bức tường bố tự xây quanh mình năm xưa dường như đã sụp đổ hoàn toàn. Bố tự hào vì mình đã trở thành một phần của điều gì đó lớn lao hơn. Nhưng khi ngôi nhà ấy mở rộng cửa, cũng là lúc những thử thách mới bắt đầu xuất hiện.
Thử thách gì vậy bố? Bố kể tiếp cho con nghe đi. Bi chăm chú nghe, đôi mắt không rời khỏi gương mặt bố. Ông khẽ thở dài, tiếp tục kể về những ngày sóng gió trong ngôi nhà chung mà ông đã dày công xây dựng. Khi nhóm của bố ngày càng lớn mạnh, không chỉ có những người khuyết tật tìm đến đâu con ạ. Một ngày nọ, bố nhận được rất nhiều yêu cầu tham gia từ những người bình thường. Họ là những sinh viên muốn tìm hiểu để làm đề tài nghiên cứu, là những bác sĩ muốn hỗ trợ tư vấn, hay đơn giản chỉ là những người muốn kết bạn và sẻ chia. Dạ, thế mọi người trong nhóm có vui không bố? Bố cứ nghĩ đó là một tín hiệu vui, nhưng không phải ai trong nhóm cũng nghĩ thế. Một cuộc tranh luận nảy lửa đã nổ ra ngay trên trang chủ. Những dòng bình luận hiện lên dồn dập, chia thành hai phe rõ rệt. Có những người rất gay gắt, họ viết rằng đây là nơi riêng tư của chúng ta. Người bình thường không bao giờ hiểu được nỗi đau của chúng ta. Họ vào đây chỉ để thương hại mà thôi. Họ muốn đóng chặt cánh cửa lại để bảo vệ sự an toàn cho chính mình. Người bố dừng lại, ánh mắt nhìn xa xăm vào khoảng không. Nhưng cũng có những người khác lên tiếng. Nếu chúng ta cứ mãi trốn trong căn phòng này, thì làm sao thế giới bên ngoài biết chúng ta là ai? Chúng ta muốn được xã hội chấp nhận, nhưng lại tự tách mình ra khỏi xã hội sao? Bố thấy bên nào đúng ạ? Là một quản trị viên, bố đứng ở giữa những luồng ý kiến đó. Đêm ấy bố đã thức rất khuya, đọc đi đọc lại từng lời tâm sự. Bố tự hỏi mình một câu hỏi rất khó. Chúng ta luôn trách móc rằng người đời xa lánh mình, nhưng có khi nào chính chúng ta đang đẩy họ ra xa không? Bố nhận ra rằng rào cản lớn nhất đôi khi không phải là những bậc cầu thang cao vút hay những ánh nhìn kỳ thị ngoài kia, mà chính là bức tường trong suy nghĩ của mỗi người. Nếu mình không mở lòng trước, thì ai sẽ là người bước qua khoảng cách đó để nắm lấy tay mình? Bi lặng người đi một lúc, dường như cậu bé đang so sánh câu chuyện của bố với những gì mình vừa trải qua ở trường. Bố ơi, con hiểu rồi. Nếu con không tự mở lòng ra trước, thì các bạn ở trường cũng không thể bước qua khoảng cách đó để nắm tay con được, đúng không bố? Ánh hoàng hôn buông xuống, nhuộm đỏ cả một góc sân. Người bố quay sang, nhìn thẳng vào đôi mắt đang đăm chiêu của con trai, rồi ôn tồn nói. Con thấy đấy, lúc đó bố đã phải đưa ra một quyết định quan trọng với tư cách là người đứng đầu nhóm. Bố quyết định mở cửa đón những người bình thường vào. Bố tin rằng hòa đồng không có nghĩa là chúng ta phải giống hệt nhau, mà là chúng ta chấp nhận và trân trọng sự khác biệt của nhau. Ông nắm lấy bàn tay nhỏ xíu của con, giải thích thêm. Những người bạn không khuyết tật ấy, họ vào nhóm không phải để thương hại. Họ vào để học cách yêu đời từ những người nghị lực như bố, để hiểu rằng một nụ cười có thể rạng rỡ thế nào ngay cả trên chiếc xe lăn. Ngược lại, những thành viên trong nhóm bố cũng học được cách bớt khắt khe, bớt đề phòng với thế giới bên ngoài. Bố xoa đầu con, giọng thấp xuống để tâm tình. Quay lại câu hỏi của con lúc nãy, tại sao có những bạn không chơi với con? Có thể các bạn ấy cũng giống như bố ngày xưa, đang tự xây một bức tường vì chưa hiểu về con. Hoặc có thể chính con cũng đang vô tình đóng cửa trái tim mình vì sợ bị từ chối. Ông mỉm cười, đưa ra một bài học giản dị. Con trai ạ, người khuyết tật hay người bình thường đều cần được tôn trọng như nhau. Nhưng sự tôn trọng ấy chỉ nảy nở khi chúng ta chịu mở lòng. Nếu ai đó thấy con khác biệt và e dè, con đừng vội buồn hay tránh xa họ. Hãy thử là người bước đầu tiên. Chỉ khi cả hai phía cùng bước về phía nhau, khoảng cách mới thực sự biến mất. Bi khẽ gật đầu, dường như cậu bé đã bắt đầu hiểu ra bí mật của sự hòa đồng mà bố muốn truyền đạt. Vâng ạ, con hiểu rồi bố. Con sẽ không sợ nữa. Con sẽ thử làm người bước đầu tiên để chơi với các bạn. Sáng hôm sau, Bi đến trường với một tâm thế rất hác. Cậu không còn cúi gằm mặt khi đi ngang qua nhóm bạn đang cười đùa ở góc sân, cũng không vội vàng vào lớp để trốn tránh những ánh nhìn. Rời ra chơi, Bi nhìn thấy một người bạn mới tên là Nam. Nam vốn là người khá lầm lì, ít nói và thường ngồi vẽ một mình ở cuối lớp. Trước đây, Bi từng nghĩ Nam ghét mình nên mới không bao giờ gọi mình vào chơi cùng. Nhưng nhớ lại lời bố kể về chiếc vỏ ốc sên, Bi tự hỏi. Hay là bạn ấy cũng đang đợi một ai đó bước đến? Hít một hơi thật sâu, Bi cầm theo hộp bút màu của mình, chậm rãi tiến về phía Nam. Chào Nam. Cậu vẽ gì mà đẹp thế? Tớ ngồi đây xem được không? Nam ngừng đầu lên, vẻ ngạc nhiên hiện rõ trên khuôn mặt. Sau một giây ngập ngừng, cậu bạn khẽ xịch sang một bên, nhường chỗ cho Bi và nói. Tớ đang vẽ con rồng, cậu thích màu xanh hay màu đỏ? Chỉ một lời chào đơn giản, một câu hỏi quan tâm, bức tường vô hình giữa hai đứa trẻ dường như nứt vỡ.
Suốt giờ ra chơi hôm đó, góc lớp không còn yên lặng nữa mà rộn ràng tiếng bàn luận về những siêu anh hùng và những hình vẽ đầy màu sắc. Chiều hôm đó, khi vừa thấy bóng bố đứng đợi ở cổng trường, Bì đã chạy ùa tới, gương mặt rạng rỡ như ánh mặt trời. Bố ơi, hôm nay con đã làm quen được với bạn Nam rồi. Con đã chủ động bắt chuyện trước như bố nói, và hóa ra bạn ấy cũng rất hiền, chỉ là bạn ấy hơi nhát giống bố hồi xưa thôi. Người bố mỉm cười, ánh mắt lấp lánh niềm hạnh phúc và hy vọng. Ông xoa đầu con, cảm nhận được trái tim ấm áp của cậu bé đang lớn khôn từng ngày. Ông hiểu rằng mình không chỉ dạy con cách kết bạn, mà đang dạy con cách trở thành một người biết thấu hiểu và bao dung. Bố khẽ nói như tự hứa với lòng mình. Giỏi lắm con trai, bố vẫn đang học cách hòa đồng mỗi ngày, và bố tin chắc rằng con sẽ làm tốt hơn bố rất nhiều. Dưới bóng cây phượng vĩ, hai bố con cùng nhau trở về nhà. Thế giới ngoài kia vẫn còn nhiều rào cản, nhưng với những thế hệ biết mở lòng như Bi, những khoảng cách ấy chắc chắn sẽ dần ngắn lại. Chào bạn, mình là Nguyễn Bắc Khanh, admin nhóm người khuyết tật trên Facebook với hơn 31.000 thành viên. Mình là một người cha phải ngồi xe lăn vì khuyết tất cả tay lẫn chân. Trên kênh Người Khuyết Tật Làm Cha, mình chia sẻ hành trình làm cha và đời sống của người khuyết tật.